có một câu nói rất hay. Nghèo không phải là một bản án chung thân, nhưng nếu không thay đổi, nó sẽ trở thành số phận. Rất nhiều người nghĩ rằng để trở nên giàu có, điều đầu tiên cần là tiền. Nhưng sự thật là trên thế giới này, có vô số người bắt đầu với 2 bàn tay trắng, thậm chí nợ nần, và cuối cùng vẫn xây dựng được sự giàu có. Vậy điều gì đã tạo nên sự khác biệt? Vì vậy, hãy xem đến cuối video. Đặc biệt, điều cuối cùng có thể là yếu tố quan trọng nhất, bởi rất nhiều người biết, rất ít người làm được, và chính nó đã tạo nên khoảng cách giữa những người chỉ mơ ước với những người thực sự thành công. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 5 điều quan trọng nhất mà một người nghèo cần có để từng bước trở nên giàu có. Thứ nhất, một tư duy đúng về tiền bạc. Điều đầu tiên mà một người nghèo cần để trở nên giàu có không phải là vốn, cũng không phải là các mối quan hệ. Điều quan trọng nhất chính là tư duy về tiền bạc, bởi vì cách bạn nhìn nhận tiền sẽ quyết định cách bạn kiếm tiền, sử dụng tiền và xây dựng tương lai của mình. Có rất nhiều người tin rằng giàu có là do may mắn, do sinh ra trong gia đình khá giả hoặc do gặp đúng thời cơ. Chính niềm tin đó khiến họ chấp nhận hoàn cảnh hiện tại và không còn cố gắng thay đổi. Họ nghĩ rằng mình không có điều kiện, không có cơ hội nên mọi nỗ lực đều vô ích. Nhưng thực tế đã chứng minh điều ngược lại. Trên thế giới có rất nhiều doanh nhân, triệu phú và tỷ phú từng lớn lên trong nghèo khó. Điều giúp họ khác biệt không phải là số tiền trong túi, mà là cách họ suy nghĩ. Người có tư duy đúng không hỏi, làm sao để kiếm được nhiều tiền thật nhanh. Họ hỏi, làm thế nào để tạo ra nhiều giá trị hơn cho người khác. Bởi tiền chỉ là phần thưởng dành cho những ai giải quyết được vấn đề của xã hội. Một người bác sĩ chữa bệnh tốt sẽ được trả công xứng đáng. Một người kỹ sư tạo ra sản phẩm hữu ích sẽ có thu nhập cao. Một người kinh doanh mang đến sản phẩm mà khách hàng cần sẽ tạo ra lợi nhuận. Khi bạn tập trung vào giá trị mình mang lại, tiền sẽ đến như một kết quả tự nhiên. Ngược lại, nếu chỉ nghĩ đến việc kiếm tiền bằng mọi giá, bạn rất dễ bị cuốn vào những lời mời gọi làm giàu nhanh, đầu tư thiếu hiểu biết hoặc những công việc không bền vững. Lịch sử đã cho thấy không có con đường giàu có nào thực sự bền vững nếu chỉ dựa vào may mắn hay sự chộp giật. Tiền kiếm nhanh cũng thường mất rất nhanh. Một người có tư duy đúng cũng hiểu rằng tiền không phải để tiêu hết ngay khi vừa kiếm được. Tiền là công cụ giúp tạo ra nhiều tiền hơn trong tương lai. Mỗi đồng tiền bạn tiết kiệm, đầu tư vào kiến thức, kỹ năng hoặc công việc kinh doanh đều có thể mang lại giá trị lớn hơn nhiều lần sau này. Đó là lý do vì sao người giàu luôn suy nghĩ về cách sử dụng tiền để tạo ra tài sản, trong khi nhiều người chỉ nghĩ đến việc dùng tiền để mua sắm và thỏa mãn nhu cầu trước mắt. Bên cạnh đó, hãy ngừng so sánh điểm xuất phát của mình với người khác. Có người sinh ra đã có điều kiện tốt hơn, nhưng điều đó không quyết định cuộc đời bạn. Điều quyết định là bạn sẽ làm gì từ ngày hôm nay. Nếu mỗi ngày bạn học thêm một điều mới, làm việc chăm chỉ hơn một chút và quản lý tiền tốt hơn một chút, sau vài năm bạn sẽ tạo ra khoảng cách rất lớn so với chính mình của ngày hôm nay. Hãy nhớ rằng, nghèo không phải là điều đáng xấu hổ. Điều đáng sợ là giữ mãi tư duy nghèo. Khi bạn tin rằng mình có thể học hỏi, có thể thay đổi và có thể tạo ra giá trị cho người khác, bạn đã bước một chân vào con đường dẫn đến sự giàu có. Mọi thành tựu lớn đều bắt đầu từ một suy nghĩ đúng đắn. Và sự giàu có cũng vậy. Thứ hai, kiến thức và kỹ năng. Nếu tư duy là nền móng của sự giàu có, thì kiến thức và kỹ năng chính là những viên gạch xây nên nền móng đó. Không một ai có thể tạo ra giá trị lớn cho xã hội nếu họ không biết làm điều gì thật tốt. Và cũng không ai có thể tạo ra thu nhập cao trong thời gian dài nếu bản thân không liên tục phát triển năng lực của mình. Nhiều người thường nói, tôi nghèo vì không có tiền để học. Nhưng trong thời đại ngày nay, lý do đó không còn thuyết phục nữa. Chưa bao giờ con người có nhiều cơ hội tiếp cận tri thức như hiện tại. Chỉ với một chiếc điện thoại có kết nối Internet, bạn có thể học ngoại ngữ, học lập trình, học thiết kế, học kinh doanh, học marketing, học đầu tư hay bất kỳ kỹ năng nào mà trước đây phải bỏ rất nhiều tiền mới có thể tiếp cận. Điều khác biệt không nằm ở việc có cơ hội hay không, mà nằm ở việc bạn có sẵn sàng dành thời gian để học mỗi ngày hay không. Có một câu nói rất đáng suy ngẫm, nếu bạn không đầu tư vào bản thân, bạn sẽ dành cả đời để làm giàu cho người khác. Đây không chỉ là một câu nói mang tính động viên, mà là một thực tế. Trong bất kỳ doanh nghiệp nào, những người sở hữu nhiều kỹ năng hơn thường được giao những công việc quan trọng hơn, tạo ra nhiều giá trị hơn và cũng nhận được mức thu nhập cao hơn. Giá trị của bạn trên thị trường lao động không được quyết định bởi số năm bạn làm việc, mà bởi những gì bạn có thể làm và những vấn đề bạn có thể giải quyết. Hãy thử tưởng tượng hai người cùng bắt đầu ở một vị trí giống nhau. Người thứ nhất sau giờ làm chỉ dành thời gian xem phim, lướt mạng xã hội và giải trí. Người thứ hai mỗi ngày dành 1 đến 2 giờ để học thêm một kỹ năng mới, đọc sách, tham gia các khóa học trực tuyến hoặc rèn luyện khả năng giao tiếp. Có thể sau 1 tháng, khoảng cách giữa họ chưa đáng kể. Nhưng sau 3 năm hay 5 năm, sự khác biệt sẽ vô cùng lớn. Người thứ hai sẽ có nhiều cơ hội thăng tiến hơn, dễ chuyển sang công việc có thu nhập cao hơn, thậm chí đủ năng lực để tự kinh doanh hoặc làm việc độc lập. Điều quan trọng là đừng chỉ học để biết, hãy học để làm được. Có rất nhiều người đọc hàng chục cuốn sách về kinh doanh nhưng chưa từng bán một sản phẩm nào.
Có người xem hàng trăm video về đầu tư nhưng chưa từng dành thời gian tìm hiểu một doanh nghiệp hay lập một kế hoạch tài chính. Kiến thức chỉ thực sự có giá trị khi được biến thành hành động. Mỗi kỹ năng bạn luyện tập, mỗi kinh nghiệm bạn tích lũy đều làm tăng giá trị của chính bạn. Bên cạnh kiến thức chuyên môn, còn có những kỹ năng mà bất kỳ ai cũng nên rèn luyện. Đó là kỹ năng giao tiếp, kỹ năng quản lý thời gian, kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng làm việc nhóm và khả năng học hỏi liên tục. Đây là những kỹ năng có thể giúp bạn thích nghi với mọi công việc và mọi sự thay đổi của xã hội. Trong một thế giới mà công nghệ phát triển từng ngày, những người không chịu học hỏi sẽ rất dễ bị bỏ lại phía sau. Hãy nhớ rằng, tiền có thể bị mất vì đầu tư sai, vì kinh doanh thất bại hoặc vì những biến cố trong cuộc sống. Nhưng kiến thức và kỹ năng mà bạn đã tích lũy sẽ luôn ở lại với bạn. Chính chúng sẽ giúp bạn đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã và tạo ra những cơ hội mới. Đó là loại tài sản không ai có thể lấy đi nếu bạn không từ bỏ việc học. Vì vậy, nếu hôm nay bạn chưa có nhiều tiền, đừng quá lo lắng. Hãy bắt đầu bằng việc làm giàu cho trí tuệ của mình. Mỗi cuốn sách bạn đọc, mỗi kỹ năng bạn học, mỗi trải nghiệm bạn tích lũy đều là một khoản đầu tư sinh lời lâu dài. Khi giá trị của bạn tăng lên, thu nhập cũng sẽ tăng theo. Và đó chính là con đường bền vững nhất để một người nghèo từng bước tiến tới sự giàu có. Thứ ba, kỷ luật. Nếu tư duy là điểm khởi đầu và kiến thức là nền tảng, thì kỷ luật chính là cây cầu đưa bạn từ những điều mình biết đến những kết quả mình mong muốn. Rất nhiều người biết mình cần làm gì để cải thiện cuộc sống, nhưng rất ít người đủ kỷ luật để thực hiện những điều đó một cách đều đặn trong nhiều năm. Đó là lý do vì sao khoảng cách giữa người thành công và người thất bại không nằm ở việc ai thông minh hơn, mà thường nằm ở việc ai kiên trì hành động hơn. Có một câu nói rất đáng suy ngẫm, bạn không đạt được mục tiêu nhờ những gì thỉnh thoảng làm, mà nhờ những gì bạn làm mỗi ngày. Thành công không được tạo nên bởi một ngày làm việc chăm chỉ, mà được xây dựng từ hàng nghìn ngày kiên trì với những thói quen đúng. Giống như một người muốn có sức khỏe tốt, không thể chỉ tập thể dục một lần rồi mong cơ thể thay đổi. Một người muốn giàu có cũng không thể chỉ cố gắng trong một vài tuần rồi kỳ vọng cuộc sống sẽ khác đi. Kỷ luật không phải là ép buộc bản thân làm những điều mình ghét. Kỷ luật là khả năng làm điều cần làm, ngay cả khi bạn không có hứng thú. Có những buổi sáng bạn muốn ngủ thêm nhưng vẫn thức dậy đúng giờ để làm việc. Có những ngày bạn mệt mỏi nhưng vẫn dành thời gian học thêm một kỹ năng mới. Có những lúc bạn rất muốn mua một món đồ đắt tiền, nhưng vẫn chọn tiết kiệm hoặc đầu tư cho tương lai. Những quyết định nhỏ như vậy tưởng chừng không quan trọng, nhưng khi lặp đi lặp lại trong nhiều tháng, nhiều năm, chúng sẽ tạo nên một cuộc sống hoàn toàn khác. Rất nhiều người thất bại vì họ sống theo cảm xúc. Khi có động lực thì làm việc rất hăng say, nhưng chỉ cần gặp khó khăn hoặc mất hứng thú là họ dừng lại. Trong khi đó, những người thành công không phụ thuộc vào cảm xúc. Họ xây dựng cho mình những thói quen và lịch trình rõ ràng. Dù vui hay buồn, thuận lợi hay khó khăn, họ vẫn tiếp tục làm những việc cần làm. Chính sự ổn định đó đã tạo ra kết quả vượt trội theo thời gian. Một điều thú vị là kỷ luật cũng giống như một cơ bắp. Ban đầu, nó rất yếu và bạn sẽ cảm thấy khó khăn khi cố gắng thay đổi bản thân. Nhưng nếu mỗi ngày bạn rèn luyện một chút, bạn sẽ ngày càng dễ dàng kiểm soát hành động của mình hơn. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ như đọc sách 20 phút mỗi ngày, tập thể dục 30 phút, ghi chép chi tiêu hàng ngày hoặc dành 1 giờ để học kỹ năng mới. Đừng xem thường những thói quen nhỏ, vì chính chúng sẽ tạo nên con người bạn trong tương lai. Kỷ luật còn giúp bạn quản lý thời gian hiệu quả. Ai trong chúng ta cũng có 24 giờ mỗi ngày, nhưng kết quả của mỗi người lại rất khác nhau. Có người dành hàng giờ để lướt mạng xã hội mà không thu được điều gì giá trị. Có người dùng chính khoảng thời gian đó để đọc sách, học tập, làm thêm hoặc xây dựng một dự án cá nhân. Sau 1 năm, sự khác biệt có thể chưa quá rõ, nhưng sau 5 năm hay 10 năm, khoảng cách giữa hai người sẽ rất lớn. Không phải vì họ có nhiều thời gian hơn, mà vì họ sử dụng thời gian có kỷ luật hơn. Đương nhiên, kỷ luật không có nghĩa là bạn phải làm việc không ngừng nghỉ hay từ bỏ mọi niềm vui trong cuộc sống. Nghỉ ngơi cũng là một phần của kỷ luật, miễn là bạn biết cân bằng và không để sự trì hoãn trở thành thói quen. Điều quan trọng là bạn làm chủ được thời gian và quyết định của mình, thay vì để cảm xúc hoặc những cám dỗ nhất thời điều khiển. Cuối cùng, hãy nhớ rằng thành công không đến từ một quyết định lớn, mà từ hàng nghìn quyết định nhỏ được lặp lại mỗi ngày. Mỗi lần bạn chọn học thay vì lười biếng, tiết kiệm thay vì tiêu xài lãng phí, làm việc thay vì trì hoãn, bạn đang tiến thêm một bước đến cuộc sống mà mình mong muốn. Có thể hôm nay bạn chưa nhìn thấy kết quả, nhưng mỗi hành động có kỷ luật đều giống như một viên gạch được đặt xuống. Theo thời gian, những viên gạch ấy sẽ xây nên nền móng vững chắc cho sự giàu có và thành công. Vì vậy, nếu chỉ được chọn một phẩm chất để theo đuổi trên hành trình thay đổi cuộc đời, hãy chọn kỷ luật. Bởi động lực sẽ đến rồi đi, cảm xúc sẽ thay đổi từng ngày, nhưng kỷ luật sẽ giúp bạn tiếp tục tiến về phía trước ngay cả khi mọi thứ trở nên khó khăn. Và đó chính là điều tạo nên sự khác biệt giữa những người chỉ mơ ước và những người thực sự biến ước mơ thành hiện thực. Thứ tư, biết quản lý tiền. Rất nhiều người cho rằng chỉ cần kiếm được thật nhiều tiền thì sớm muộn gì cũng sẽ trở nên giàu có. Nhưng thực tế lại chứng minh điều ngược lại. Có không ít người sở hữu mức thu nhập rất cao,
nhưng cuối tháng vẫn không còn đồng nào trong tài khoản. Ngược lại, cũng có những người có thu nhập ở mức trung bình nhưng sau nhiều năm lại tích lũy được tài sản đáng kể. Sự khác biệt không nằm ở số tiền họ kiếm được, mà nằm ở cách họ quản lý số tiền đó. Có một câu nói rất nổi tiếng, không quan trọng bạn kiếm được bao nhiêu tiền, mà quan trọng là bạn giữ được bao nhiêu tiền và khiến số tiền đó làm việc cho mình như thế nào. Đây chính là nguyên tắc mà rất nhiều người giàu áp dụng. Họ không xem tiền chỉ là công cụ để chi tiêu, mà xem đó là một nguồn lực cần được quản lý và phát triển. Mỗi đồng tiền đều có một nhiệm vụ, hoặc nó giúp bạn xây dựng tương lai, hoặc nó biến mất sau vài phút thỏa mãn nhu cầu trước mắt. Nhiều người khi thu nhập tăng lên cũng đồng thời nâng mức chi tiêu của mình. Họ đổi điện thoại mới, mua xe đắt hơn, ăn uống sang trọng hơn hay chạy theo những món đồ hàng hiệu chỉ để chứng minh rằng mình đã thành công. Đây được gọi là lạm phát lối sống. Khi mức sống tăng nhanh hơn tốc độ tích lũy, dù thu nhập có gấp đôi hay gấp ba, họ vẫn luôn cảm thấy thiếu tiền. Họ kiếm được nhiều hơn nhưng cũng tiêu nhiều hơn, và cuối cùng vẫn mắc kẹt trong vòng xoáy làm việc để trả cho những khoản chi tiêu ngày càng lớn. Một người biết quản lý tiền sẽ luôn ưu tiên việc tiết kiệm và đầu tư trước khi nghĩ đến việc mua sắm. Thay vì tiêu số tiền còn lại sau khi chi tiêu, họ làm điều ngược lại, dành một phần thu nhập để tiết kiệm hoặc đầu tư ngay khi nhận lương, rồi mới sử dụng phần còn lại cho các nhu cầu hàng ngày. Đây là một thói quen đơn giản nhưng có thể tạo nên sự khác biệt rất lớn trong tương lai. Dù số tiền ban đầu chỉ là vài trăm nghìn hay 1 triệu đồng mỗi tháng, nếu duy trì đều đặn trong nhiều năm, bạn sẽ tạo ra một nền tảng tài chính vững chắc. Quản lý tiền cũng có nghĩa là phân biệt rõ giữa tài sản và tiêu sản. Tài sản là những thứ có khả năng tạo ra thu nhập hoặc tăng giá trị theo thời gian, chẳng hạn như một khoản đầu tư, một doanh nghiệp, một bất động sản cho thuê hoặc những kỹ năng giúp bạn kiếm được nhiều tiền hơn. Ngược lại, tiêu sản là những thứ liên tục lấy tiền ra khỏi túi bạn, như những món đồ xa xỉ mua chỉ để thể hiện, những khoản vay tiêu dùng không cần thiết hay những thú vui khiến bạn phải chi tiêu nhiều nhưng không mang lại giá trị lâu dài. Người giàu thường dùng tiền để mua tài sản trước, còn người thiếu kinh nghiệm tài chính lại thường dùng tiền để mua tiêu sản. Bên cạnh đó, mỗi người cũng nên xây dựng cho mình một quỹ dự phòng. Cuộc sống luôn có những điều bất ngờ như mất việc, bệnh tật, tai nạn hoặc những biến cố không ai mong muốn. Nếu không có khoản tiền dự phòng, chỉ một sự cố nhỏ cũng có thể khiến bạn rơi vào khó khăn tài chính hoặc phải vay nợ với lãi suất cao. Một quỹ dự phòng đủ chi phí sinh hoạt từ 3 đến 6 tháng sẽ giúp bạn bình tĩnh hơn trước những biến động và có thời gian tìm ra giải pháp thay vì đưa ra những quyết định vội vàng. Một sai lầm khác mà nhiều người mắc phải là không theo dõi dòng tiền của mình. Họ không biết mỗi tháng mình đã chi bao nhiêu cho ăn uống, mua sắm, giải trí hay những khoản phát sinh khác. Tiền cứ thế biến mất mà không rõ nguyên nhân. Trong khi đó, những người có thói quen ghi chép và kiểm soát chi tiêu luôn hiểu rõ đồng tiền của mình đang đi đâu. Khi biết dòng tiền đang chảy như thế nào, bạn sẽ dễ dàng cắt giảm những khoản không cần thiết và dành nhiều hơn cho những mục tiêu quan trọng. Quản lý tiền không phải là sống quá tiết kiệm hay từ chối mọi niềm vui trong cuộc sống. Điều quan trọng là chi tiêu có kế hoạch và phù hợp với khả năng tài chính của bản thân. Bạn hoàn toàn có thể tận hưởng cuộc sống, nhưng đừng để những quyết định cảm tính hôm nay đánh đổi sự ổn định của ngày mai. Mỗi khoản tiền được sử dụng đúng cách đều là một bước tiến đến tự do tài chính. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự giàu có không được xây dựng chỉ bằng những khoản thu nhập lớn, mà bằng hàng nghìn quyết định tài chính đúng đắn được lặp lại trong nhiều năm. Người biết quản lý tiền sẽ luôn có lợi thế, dù họ bắt đầu với số vốn rất nhỏ, bởi vì khi bạn biết giữ gìn và phát triển những gì mình đang có, tiền sẽ dần trở thành một người cộng sự trung thành, làm việc cho bạn mỗi ngày. Và đó mới chính là bí quyết giúp một người nghèo từng bước vươn lên và xây dựng một cuộc sống sung túc, bền vững. Thứ 5, dám hành động. Sau tất cả những điều đã nói về tư duy, kiến thức, kỹ năng, kỷ luật, sự kiên nhẫn, các mối quan hệ và cách quản lý tiền bạc, vẫn còn một yếu tố quyết định tất cả. Đó chính là hành động. Bởi vì dù bạn có suy nghĩ đúng đến đâu, học hỏi nhiều đến mức nào hay lập kế hoạch hoàn hảo ra sao, nếu không bắt tay vào làm thì mọi thứ cũng chỉ dừng lại ở những ý tưởng. Khoảng cách giữa người thành công và người thất bại đôi khi không nằm ở năng lực, mà nằm ở việc một người dám bắt đầu, còn người kia chỉ mãi chờ đợi. Trong cuộc sống, rất nhiều người dành hàng giờ mỗi ngày để xem video về phát triển bản thân, đọc sách về kinh doanh, nghe podcast của những người thành công hay tham gia các khóa học đắt tiền. Họ biết rất nhiều lý thuyết, hiểu rất nhiều phương pháp và có thể nói về thành công một cách đầy tự tin. Nhưng điều đáng tiếc là họ chưa bao giờ thực sự bắt đầu. Họ luôn nghĩ mình cần học thêm một chút nữa, chuẩn bị thêm một chút nữa, đợi đến khi có nhiều tiền hơn, nhiều thời gian hơn hoặc điều kiện tốt hơn rồi mới hành động. Thế nhưng, ngày đó thường không bao giờ đến. Sự thật là không ai có thể chuẩn bị hoàn hảo cho mọi việc. Mọi doanh nhân thành công đều từng mắc sai lầm trong những ngày đầu khởi nghiệp. Mọi nhà đầu tư đều từng có những quyết định chưa đúng. Mọi người giỏi trong bất kỳ lĩnh vực nào cũng từng là người mới bắt đầu. Điều tạo nên sự khác biệt không phải là họ không mắc lỗi, mà là họ dám bước đi dù biết rằng mình sẽ có lúc vấp ngã. Có một câu nói rất đáng suy ngẫm, bạn không cần phải giỏi mới bắt đầu, nhưng bạn phải bắt đầu thì mới có thể giỏi. Đây là quy luật của mọi sự phát triển.
Không ai học bơi bằng cách chỉ đứng trên bờ đọc sách. Không ai học đi xe đạp bằng cách chỉ xem người khác tập. Và cũng không ai trở nên giàu có chỉ bằng việc đọc những cuốn sách về tiền bạc. Chỉ khi hành động, bạn mới có được kinh nghiệm thực tế. Chỉ khi trải nghiệm, bạn mới biết mình cần thay đổi điều gì để tốt hơn. Một trong những rào cản lớn nhất khiến nhiều người không dám hành động là nỗi sợ thất bại. Họ sợ bị người khác chê cười, sợ mất tiền, sợ mất thời gian, sợ kết quả không như mong muốn. Nhưng hãy thử nhìn lại cuộc sống, có ai chưa từng thất bại? Một đứa trẻ phải ngã rất nhiều lần mới biết đi. Một vận động viên phải trải qua hàng nghìn giờ luyện tập mới giành được chiến thắng. Thành công không phải là không bao giờ thất bại, mà là không để thất bại khiến mình dừng lại. Điều đáng sợ nhất không phải là thất bại, mà là không bao giờ dám thử. Bởi khi bạn thất bại, bạn vẫn nhận được bài học và kinh nghiệm. Nhưng khi bạn không hành động, bạn sẽ không có bất kỳ điều gì ngoài sự tiếc nuối. Nhiều năm sau, điều khiến con người day dứt nhất thường không phải là những lần họ thất bại, mà là những cơ hội họ đã bỏ lỡ chỉ vì quá sợ hãi. Hành động cũng không có nghĩa là phải làm những điều thật lớn lao ngay từ đầu. Rất nhiều người trì hoãn vì nghĩ rằng mình cần một số vốn lớn để kinh doanh, cần một văn phòng đẹp để khởi nghiệp hay cần thật nhiều kiến thức mới bắt đầu. Thực tế, mọi thành công lớn đều được xây dựng từ những bước đi rất nhỏ. Nếu muốn học một kỹ năng mới, hãy bắt đầu bằng 30 phút mỗi ngày. Nếu muốn kinh doanh, hãy thử bán một sản phẩm nhỏ trước. Nếu muốn đầu tư, hãy học cách quản lý những khoản tiền nhỏ. Những bước đi nhỏ nhưng được thực hiện đều đặn sẽ tạo ra những kết quả lớn theo thời gian. Đừng đánh giá thấp sức mạnh của sự tích lũy. Mỗi ngày bạn tiến lên chỉ một chút, sau một năm bạn sẽ ở một vị trí hoàn toàn khác. Điều quan trọng không phải là hôm nay bạn đi được bao xa, mà là bạn có tiếp tục bước đi hay không. Mỗi hành động đúng đều giống như một viên gạch đặt thêm vào ngôi nhà của tương lai. Ban đầu, bạn sẽ chưa nhìn thấy sự thay đổi rõ rệt, nhưng khi đủ thời gian trôi qua, bạn sẽ ngạc nhiên trước những gì mình đã xây dựng được. Hãy nhớ rằng, cơ hội không chỉ đến với những người thông minh nhất hay tài năng nhất, cơ hội thường đến với những người sẵn sàng hành động. Bởi vì khi bắt đầu làm, bạn sẽ gặp được những người mới, học được những bài học mới và nhìn thấy những cơ hội mà trước đây mình chưa từng nhận ra. Rất nhiều cánh cửa chỉ mở ra khi bạn dám bước tới gõ cửa, chứ không phải khi bạn đứng từ xa và chờ đợi. Cuối cùng, nếu hôm nay bạn chỉ nhớ một điều trong toàn bộ video này, hãy nhớ điều này, ước mơ sẽ không thay đổi cuộc đời bạn, kế hoạch cũng không thay đổi cuộc đời bạn, chỉ có hành động mới tạo ra sự thay đổi. Dù bạn đang ở hoàn cảnh nào, dù bạn có xuất phát điểm ra sao, hãy bắt đầu bằng một việc nhỏ ngay sau khi xem xong video này. Có thể là đọc một chương sách, học một kỹ năng mới, lập kế hoạch tài chính hoặc bắt tay vào công việc mà bạn đã trì hoãn quá lâu. Đừng chờ đến khi mọi điều kiện đều hoàn hảo, bởi sẽ không bao giờ có một thời điểm hoàn hảo như vậy. Hãy bắt đầu với những gì bạn đang có, ở nơi bạn đang đứng và bằng khả năng của mình ngày hôm nay. Mỗi bước đi, dù nhỏ đến đâu, cũng sẽ đưa bạn tiến gần hơn đến cuộc sống mà bạn hằng mong muốn. Và biết đâu, nhiều năm sau khi nhìn lại, bạn sẽ nhận ra rằng quyết định dám hành động ngày hôm nay chính là khoảnh khắc đã thay đổi cả cuộc đời mình. Có thể bạn không sinh ra trong một gia đình giàu có thể bạn không có những mối quan hệ rộng, không có số vốn lớn hay xuất phát điểm thuận lợi như nhiều người khác, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn không thể thay đổi cuộc đời mình. Qua những gì chúng ta đã chia sẻ hôm nay, có lẽ bạn đã nhận ra rằng sự giàu có không bắt đầu từ số tiền trong tài khoản, mà bắt đầu từ chính con người của bạn. Từ một tư duy đúng về tiền bạc, tinh thần không ngừng học hỏi, sự kỷ luật mỗi ngày, lòng kiên nhẫn trước khó khăn, những mối quan hệ tích cực, khả năng quản lý tài chính và trên hết là sự dũng cảm để hành động. Đừng mong chờ một đêm thức dậy và trở thành người giàu có. Sự giàu có thật sự được tạo nên từ những lựa chọn nhỏ mà bạn đưa ra mỗi ngày. Mỗi trang sách bạn đọc, mỗi kỹ năng bạn học, mỗi đồng tiền bạn tiết kiệm, mỗi giờ làm việc nghiêm túc và mỗi lần bạn vượt qua sự trì hoãn đều đang âm thầm đưa bạn tiến gần hơn đến cuộc sống mà mình hằng mong muốn. Hãy nhớ rằng, người thành công không phải là người chưa từng thất bại. Họ chỉ đơn giản là những người không từ bỏ sau mỗi lần vấp ngã. Chỉ cần bạn còn học hỏi, còn cố gắng và còn tiếp tục bước đi, thì bạn vẫn đang tiến về phía trước. Ngay sau khi xem xong video này, hãy tự hỏi bản thân một câu, hôm nay mình sẽ làm điều gì để cuộc sống của mình tốt hơn ngày hôm qua. Chỉ cần một hành động nhỏ thôi cũng đủ để bắt đầu một hành trình lớn. Nếu bạn thấy video này mang lại giá trị, hãy dành một giây để nhấn like và đăng ký kênh. Hành động nhỏ của bạn sẽ là nguồn động lực rất lớn để mình tiếp tục tạo ra những nội dung chất lượng hơn về tư duy, tài chính, phát triển bản thân và con đường xây dựng sự giàu có bền vững. Đừng quên chia sẻ video này đến những người thân, bạn bè hoặc bất kỳ ai đang nỗ lực thay đổi cuộc sống của mình. Biết đâu chỉ một video hôm nay cũng có thể trở thành nguồn cảm hứng, giúp ai đó dám đứng lên và bắt đầu lại. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi đến những phút cuối cùng. Chúc các bạn luôn giữ vững niềm tin, không ngừng học hỏi, không ngừng hành động và từng bước chinh phục những mục tiêu lớn trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.